Đây là một cái gác mở hàng, thì các bạn có thể làm giống như kích thước của mình như thế này các bạn. Cái tay hàng, cái mũi hàng thì mua cũ, còn cái tay hàng này nè thì mình không có các bạn, thì mình chế là đây là một cái nhựa bằng nhựa, cái thanh nhựa các bạn. Đây thanh nhựa dài như thế này, mình sẽ tiện thành cái tay hàng đó, tiện con ở phần này rồi. Mục đích đó là mình đút cái này vô đây các bạn. Ở đây thì mình sẽ quấn bằng băng keo cách điện một lớp mỏng thôi, quấn ngay phía này để cho nó không có bị quéo các bạn. Mặc dù nó không nóng nhưng mà mình vẫn làm vậy để cho cách nhiệt thì hoàn thiện nó sẽ như thế này, giống y chang cái này luôn các bạn. Mặc dù hai mũi thì mình không làm được như thế này, thì mình sẽ cái dắt này bạn, cái đuôi này thì nó vừa với cái này, mà nó có 2 pin thôi, thì mình 4 pin thì mình chập đôi lại đó. Sau đó mình sẽ nhét vào phía trong đây. Dây điện thì dây này là dây chịu nhiệt, dây silicon chịu nhiệt, nó có 4 lỗi nè. Còn cái chui này thì cũng có bán trên Shopee luôn các bạn. Này, mình đã hàng sẵn như thế này.